này nguy hiểm thật đấy. Rơi dép, rơi dép. Rơi dép. Xấu thật. Vừa nãy từ ngoài vào chưa thấy bạn nào xấu lắm rồi. Không thấy đi được. Máy đi đâu ạ? Hãy chở xi nào đây. Việc thì đi ra hay là có em gì hiểu. Không xả thế này nó lấp vào ông mai tôi không được cục tiền lên đâu. Anh em không có việc mình đi ta cũng cảm thấy một tí. Đi ra cái đi hiểu. Quán bia thì tăng nhập rồi xong rồi đi ra ngoài đi. Chả nói chuyện mà quay gì. Đi xa ra kia đi để cho nó an toàn cái. Không bảo ông gạt chết tiền. Đúng rồi. Có tư liệu rồi. Bạn đuổi ra là có tư liệu. Thanh niên bao nhiêu cân đây? 11 cân. Ở nhà có chịu ăn không? Đứng lại thế nào? Rồi, ok. 11 cân. Ở nhà có chịu ăn cơm không? Ở nhà có chịu ăn không? Trước tao làm cái cầu tràn ở trên này. Thuốc không?
TikTok đi. Chứ bây giờ chờ biết đến bao giờ đúng không? Đi đến cái lùng, đi đến cái chỗ kia là đi đến cái đây. Dạ. Ôi giời ơi, làm gì đi còn 8 phút nữa là nó mở rồi. À thế thì thôi đi đừng 8 phút nó mở rồi mà. Đi gì kia làm được. Mình nhìn thấy cầu kia phát mình đẩy số ra ngay. Ta cũng chả để ý có cầu treo. Xong rồi đường xã thì gặp cảnh khó đi. Người gọi mình Nguyên Thủy đúng không? Chú Thái cho cháu được không? Để về nướng này. Nướng á? Nướng này mà ngon chứ. Đấy, trong cái nào nó đường đó mà nó cứ lấy cái nằm thập bố này. 200 sọt. Nướng đừng nướng kỹ quá. Nướng thế mới ngon. Mà là thịt bò thì tái ngay. Thịt tái đây. Đây đây. Chỉnh dầu gió này. Ở đây ngồi đi ăn.
có gì đâu. À đây. Tí vào khác nó còn ấy hơn như này. Có vẻ u tối đấy em ạ. Em hiểu không? Hết à? Chưa biết từ đây ở đâu. Ôi này ngày xưa họ đắp cũng ác đấy nhở. Đúng không? Tránh nhá. Đây là lô cốt ngày xưa ăn ạ. Đây này, thò súng đây bắn này này. Lỗ châu mai này. Đúng rồi. Đây là lô cốt rồi. Nổ. Ngày xưa xếp ác ấy nhỉ. Lính à. Lô cốt này là lỗ châu mai nhỉ. Đứng đây bắn. Ngày xưa là thủ ở đây ấy. Các cụ à. Đứng đây bắn. Chỗ này chắc để đạn dược các kiểu ở đây. Bãi rộng là mấy anh em ngồi đây rồi. Chị Sương bị thiếu được cõng ở đây. Nói chung là ăn quả này chỉ có là pháo thôi nhờ. Chỉ có dội pháo vào thôi. Đây là sao? Đây là sao? Đây đây. Đây. Đây, đi xuống đây. Đi xuống đây. Để xe nó. Đây có cho gửi xe không? Có anh ạ anh. Xuống dưới. Anh xuống khác đúng không? Có anh để xe vào trong nhà xe anh. Đổi mũ ra đội cái đây xuống không? Đỡ phải mất tiền mua cái móc ở cổ. Nó phải như vậy. Gần rồi. Ủa, cái rừng tre đẹp đấy.
Ui, nhìn mẹ rồi, trơn. Chắc đi lên đỡ. Dạ. Đi lên thì nó chéo lên. Đẹp đấy. Ui, này flycam nét căng. Cái gì nét. Ủa tôi. Quay không? Quay được trước không? Hay là Có. quay nhiều không? Có chứ.